Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món chay rất là ngon nè. Heo quay chay vừa ngon vừa dễ, giòn rụm, có thể mình ăn chơi á, hoặc là mình ăn ở trong bữa cơm chay cũng ngon luôn á. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện cái món chay ngon cho cả nhà thưởng thức luôn nhé. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là cái sườn non chay nè. Mua về rồi cái mình ngâm nước nha, mình ngâm khoảng 1 tiếng đồng hồ cho nó nở mềm thì mình làm nó mới ngon. Các bạn có thể mua ở trong phần mô tả video, trong sản phẩm mình có bán luôn nha. Đây là cái miếng sườn chay mà nó còn khô nè. Bên đây thì mình dùng một chén dung bột gạo 200g cùng với 400ml nước cốt dừa. Cái này là phải béo béo nó mới ngon. Và một chén bột năng là 150g, chén ngang mặt vậy nè. Gia vị thì mình có một ít muối, đường, bột ngọt và tiêu xay, và thêm cái bột ngũ vị hương nữa để tăng thêm cái độ thơm ngon cho món chay. Bánh mì thì các bạn dùng loại nào cũng được hết nha. Để chút nữa mình làm cái phần da heo cho nó giòn ngon. Cái lớp ở bên dưới thì nè, nó cứng là nó giòn á. Bây giờ sẽ đi pha bột gạo, mình sẽ cho hết 200g bột gạo vào thau. Tiếp theo thì gia vị các bạn sẽ cho vào đường, bột ngọt và muối. Cái phần tiêu cho vào trong đây luôn ha. Chừa lại một ít đường và muối là được rồi. Rồi mình thêm một chút xíu bột ngũ vị hương thôi, đừng có nhiều quá. Các bạn sẽ cho hết phần nước cốt dừa đó chuẩn bị vào. Rồi mình hòa tan cái phần bột này. Khuấy cho nó tan đều xong thì các bạn để qua một bên ha, cho bột nó nghỉ một chút để nó nở kỹ. Pha cái phần bột năng luôn, mình cũng cho hết một chén bột năng 150g. Cùng với cái phần đường và muối hồi nãy còn lại nè. Rồi mình cho vào đây thêm 200ml nước nữa, là khoảng 1 chén nước Khuấy đều lên, hòa tan cái phần bột năng. Đây là cái lớp mà mỡ heo chút nữa mình làm cái độ trong trong Quay qua bên đây thì mình ngâm nước cho nó nở, sau đó các bạn vắt rồi mình rửa lại một nước ha, cho nó sạch Rồi bây giờ mình sẽ chẻ nó ra làm đôi. Chẻ đều nó ra vậy nè, chút nữa mình làm cái phần nạc của thịt một lớp là mỗi một miếng vậy nè. Ở đây mình sẽ xé nhỏ ra làm đôi một cái nữa nè, để chút nữa mình sẽ lót vào cái khuôn cho nó vừa đó. Rồi thả hết vào trong cái phần bột gạo nước cốt dừa luôn. Mình ngâm vậy để cho cái miếng sườn nó ngập cái phần bột, thì chút nữa mình làm nó ngon, nó thấm đều nó có cái vị mặn mặn ngọt ngọt. Mình dùng cái khuôn này là khuôn vuông 18. Mình sẽ quét sơ một lớp dầu và mình lót ở bên dưới cái miếng giấy chống dính để chút lấy ra khỏi khuôn nó dễ. Rồi các bạn sẽ lần lượt mình xóc cái miếng sườn chay vô. Một lớp vậy nè, là mình xóc một miếng hồi nãy mình xé ra đó. Nhớ phủ thêm chút bột cho nó ướt ha. Mình làm cái phần thịt nạc. Rồi cuối cùng các bạn sẽ múc bột mình chia ra. Cái phần này là mình chia ra 2 luôn ha, làm đôi Rồi cái khuôn này thì mình sẽ hấp 8 phút với lửa dừa. Đủ thời gian thì được rồi. Một lớp cũng mỏng, không có quá dày đâu. Các bạn thấy cái lớp bột nó đặc vậy là được nè ha. Rồi quay qua bên đây mình khuấy đều cái phần bột năng, rồi cái mình cho lên trên cái lớp mặt. Đây là cái lớp mỡ heo nè, cũng chia ra làm 2 luôn. Mình làm là 2 lớp mỡ và 2 lớp thịt nạc cùng với một lớp da heo. Rồi cũng đậy nắp, mỗi một lớp thì mình sẽ hấp 8 phút với lửa trung bình nha. Xong một lớp mỡ heo rồi. Bây giờ tiếp theo mình sẽ cho cái lớp thịt nạc lên nữa. Rưới chút xíu bột để cho nó dính, nó bám chặt cái miếng sườn chay. Rồi sau đó các bạn cũng gấp đều lên, rồi cái mình rải ra. Nhớ là cho nó kín cái lớp luôn ha. Đừng có hở chút cắt ra nó không đẹp Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết với Shopee thì mời các bạn bấm vào phần mô tả video để xem sản phẩm, lựa chọn và mua ủng hộ mình nha. Hấp 8 phút với lửa trung bình giống như vậy đó. Mỗi một lớp thì mình sẽ hấp 8 phút, lớp nạc với lớp mỡ cũng vậy luôn ha.
Cuối cùng á là cho hết cái phần bột năng vô. Và đây là lớp cuối nên mình hấp 15 phút. Cái phần bánh mì á thì các bạn sẽ cắt nó ra. Mình lấy cái phần màu vàng á cho nó đưa ra ngoài để làm cái lớp da heo. Cái bước này nếu các bạn thích cái miếng da của mình nó mỏng á thì lấy cái phần ruột bỏ đi bớt, còn thích cái miếng da nó dày dày nó giòn ngon thì cứ để nguyên. Đủ thời gian 15 phút thì bây giờ mình tắt bếp luôn nha. Các bạn thấy cái lớp bột nó trong veo vậy là nó chín rồi nè. Sẽ lấy ra. Trong lúc mà nó còn nóng thì bây giờ mình cho cái lớp bánh mì lên trên, đè nó xuống để cho nó bám dính á. Rồi các bạn để yên vậy, mình chờ cho nó nguội nha, một chút nữa mình mới cắt. Khi mà nó nguội á, thì cái bánh mì nó cũng mềm lại nè, tại vì á, cái bột hồi nãy nó nóng á, nó tỏa nhiệt ra giúp cho cái bánh mì của mình nó kết dính và nó mềm dịu hơn. Cái khuôn thịt quay của mình nè sẽ ấp ra, sẽ chia nó ra làm 3 phần ha, giống như là mình cắt cái miếng thịt quay vậy đó. Một miếng này chắc khoảng nửa ký quá. Lớp thịt, lớp nạc, cái lớp này nó đều nhau nè, nhìn hấp dẫn quá nè. Sẽ cắt nhỏ nó ra từng cái miếng, hoặc là các bạn cắt một miếng rồi cái mình đem chiên luôn cũng được nha. Cắt nhỏ thì mình chiên nó giòn ngon hơn. Hấp dẫn quá các bạn ha, nhìn giống y như là cái miếng thịt heo quay luôn á. Và mình cho vào chảo chiên. Chiên á, thì các bạn chiên ở mức lửa vừa thôi nha, đừng có chiên lửa cao quá. Mình chiên chút xíu là bắt đầu mình trở về nó vàng giòn vậy nè, giòn rụm luôn, thơm lắm các bạn. Mình chiên lên nó thơm phức à, giống như miếng thịt heo quay luôn rồi đó. Sẽ gấp ra cho nó ráo dầu nha, là mình có thể ăn được rồi. 2 miếng còn lại thì mình sẽ thả vô mình chiên luôn nguyên cái miếng tảng lớn vậy nè, giòn rụm luôn. Cái phần da bên ngoài á giòn y như là cái da heo, quá trời ngon luôn các bạn ha. Heo quay chai nhìn y như là cái miếng thịt heo quay thiệt luôn. Bột á thì nó giòn giòn nè, có thêm cái lớp da heo bánh mì nữa, nó giòn và nó thơm lắm. Cái này các bạn ăn nóng hay là ăn nguội gì nó cũng giòn hết, nó không có bị dai đâu. Cái lớp bột mà mình hấp chín rồi á, mình chiên lên nó giòn. Ăn cùng á là tương ớt, hoặc là các bạn có thể ăn kèm với bánh hỏi, mình làm thêm cái chén nước tương chai nữa. Ngon và dễ. Thơm lắm các bạn. Gia vị mình cho vào trong đây cũng vừa miệng đó. Ăn thơm lắm. Bột á thì nó giòn giòn và nó béo béo nữa. Các bạn thấy cái miếng thịt heo của mình nè. Đây là cái lớp mỡ heo nè ha. Ở bên dưới là cái lớp thịt nạc. Mỡ và nạc xen lẫn y như cái ba chỉ luôn. Còn đây là cái tảng heo quay lớn, mình chiên nguyên cái miếng vậy nhìn hấp dẫn quá ha. Rồi cái miếng da nó giòn tới nó bung ra luôn á các bạn. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với món chay đơn giản này nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Và mua thêm các sản phẩm ở trong cửa hàng kênh mình ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.